lên đây bánh cho nó ăn chia. Chào mọi người, nay cô Năm vào bếp tiếp để nấu ăn cho gia đình nhỏ của cô Năm ăn. Xin mời mọi người cùng nấu ăn với cô Năm nha. Bây giờ cô Năm bắt đầu nấu ăn đây. Bữa nay cô Năm làm một món cá ngừ chiên cà sốt ăn với cá ngừ và rau dưa chua ăn chấm với cá ngừ. Chút xíu nữa cô Năm sẽ làm nước mắm đó nha. Mọi người hãy vô bếp với cô Năm nha. Cô Năm chỉ biết nấu ăn thôi à. Đó, bây giờ cô Năm lấy dầu. Cô Năm chế vô. Cho dầu xíu. Vậy chứ nấu ăn á, cũng có thú vị của nấu ăn lắm. Nhiều khi cô Năm mà không có nấu á, thì cũng buồn, làm như thích nấu ăn hay làm sao á. Rồi cô Năm á bỏ tỏi vô đó, cô Năm bỏ tỏi vô bạn cho cá nó thơm á. Hồi nãy trước khi cô Năm rửa cá rồi cô Năm chặn, lấy giấy chậm cho nó khô, rồi cô Năm bỏ chế vô một chút xíu nước mắm, một chút xíu thôi, với miếng bột ngọt, chút xíu đường, cái cô Năm ướp mà nãy giờ cũng khoảng 15-20 phút rồi đó, là mình chiên á là cá nó thấm vô, nó ngon. Chứ nếu mà mình không có ướp mà chút xíu nước mắm, mình đừng ướp muối nó mặn lắm, chút xíu nước mắm thôi, miếng bột ngọt, chút xíu đường, đó là cá mình chiên lên nó ăn nó ngon lắm. Bây giờ á nó sôi rồi nè, cô Năm sẽ bỏ cá vô. Bỏ cá vô, cô Năm sẽ lấy cái đồ đó. Tại vì nếu mà mình để tỏi cho nó vàng á, thì mình chiên một hồi cá nó sẽ tỏi nó sẽ khét. Thử đâu cô Năm bỏ tỏi vô cho vừa thơm dầu là cô Năm sẽ lấy ra. Cô Năm sẽ bỏ cá vô. Cái này cô Năm không để lâu, không có để tỏi lâu. Nếu mà để tỏi lâu cái nó khét, mình bỏ cá vô đó là tỏi nó vàng, nó khét không ngon. Bây giờ mình trở qua ăn cái đi. Cho nó săn hai mặt rồi á là cô Năm sẽ hạ lửa bớt lại. Đó, bây giờ cô Năm hạ lửa bớt lại nó. Tại vì cái này nó dày á, nếu mà mình để lửa lớn quá là nó vàng, nó sẽ không chín ở trong. Mình thử ra mình phải dặn bớt lửa lại. Bây giờ cô Năm xay qua, cô Năm làm gà. Cô Năm sẽ lấy bao pan.
Cô Năm sẽ xắt cà. Để một hồi nữa là cô Năm xào để cho mình ăn với cá đó. Mình cắt ra nhỏ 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 vậy đó. Cà chua nhiều ngon. Mình sốt á, mình sốt rồi cái mình để lên trên cá đó mình ăn. Cô Năm làm cái này xong rồi cô Năm làm nước mắm. Chút cái mình làm mà mình hớt cà đó, cái mình bỏ vô rồi cho chút xíu củ hành, ít thôi, nhiều quá cũng không ngon. Cô Năm sẽ bỏ đây, xong rồi đó. Rồi bây giờ cô Năm bắt lửa lên. Năm phải sốt cà. Tươm nè, có tươm ở trong, nó tươm ra máu ở trong, nó ngon không mọi người. Mình chiên nó, mình chiên từ từ, cái miếng này nó dày quá đó. Nếu mà mình chiên nó lửa nhiều thì ở trong nó không có chín. Mình chiên từ từ đi. Cá này con Năm có ăn một lần rồi, cũng ngon lắm. Giờ con Năm sẽ bỏ dầu vô. Mình sốt cái này mình cũng không cần dầu nhiều đâu nha, chút thôi. Đó. Cái con Năm bỏ tỏi vô. Rồi tỏi nó thơm rồi đó, dầu nó thơm rồi con Năm sẽ gấp tỏi ra, chứ không có để tỏi trong đó. Giờ cô Năm cho tỏi nó thơm chút là cô Năm sẽ vớt ra, chứ cô Năm không lấy tỏi này ở trong trà. Cô Năm vớt bỏ nè, thơm rồi đó, cái dầu nó thơm rồi. Cô Năm sẽ đổ cà vô, cô Năm sẽ đổ cà vô, cô Năm xào. Xào cho nó săn.
nó nhường ra một chút đó. Rồi cô Năm sẽ nêm nếm. Rồi cô Năm chuẩn bị lấy bột ngọt, lấy đường, không nêm nước mắm nha mọi người. Nếu mà mình xào cái này, mình sốt cái này là mình không bỏ nước mắm. Mình bỏ nước mắm nó sẽ hôi, không có ngon. Mình sẽ bỏ một miếng muối, một miếng đường, miếng bột ngọt. Cô Năm sẽ bỏ xí muối. Xíu bột ngọt. Giờ cô Năm sẽ, tại vì cà nó chua, thành thử ra cô Năm phải nêm đường 2 muỗng cà phê đường. Rồi Năm xào lên. Cô Năm sẽ bỏ vô một chút xíu tiêu nữa. Bây giờ cô Năm bỏ đây cho cà nó nhừ ra. Cô Năm xay lại, cô Năm làm nước mắm. Đây. Cô Năm sẽ bỏ đường vô. Ba muỗng đường đi. Rồi cô Năm sẽ chế miếng nước vô. Năm sẽ quậy lên. Đường nó tan ra rồi nè. Cô Năm sẽ bỏ nước mắm vô. Cái này mình bỏ chừng 3 muỗng nước mắm thôi. Rồi một hồi nữa mình nêm. Nếu mà mình thấy lạc, mình sẽ bỏ thêm nước mắm chứ đừng có bỏ nhiều quá. Giờ cô Năm cắt chanh bỏ vô. Cô Năm cắt chanh bỏ vô. Mình cho nó vừa phải thôi. Còn nếu mà mình thấy nó lạc cái gì thì mình bổ sung thêm. Nhanh không mọi người? Rồi bây giờ hồi nãy cô Năm có bằm tỏi nè. Cô Năm có bằm tỏi với ớt. Thì bây giờ cô Năm sẽ bỏ vô. Đó, cô Năm sẽ bỏ vô. Đó. Thấy đẹp không mọi người? Rất nhanh. Đó. Quá ngon luôn. Bây giờ cô Năm nêm nha. Năm nêm thử nha. Vừa ăn mọi người ơi, ngon lắm. Vừa ăn luôn, không cần phải thêm bất cứ cái gì vô. Chua cũng vừa, mà ngọt cũng vừa, mà mặn cũng vừa. Tại vì mình ăn cá chiên á, mình không có ăn mặn. Mình không có ăn mặn nha mọi người. Rồi xong rồi đó, bây giờ cô Năm sẽ quay qua cái này. Đó, cô Năm sẽ quay qua cái này.
Nó nhừ cà rồi. Bây giờ cô Năm sẽ bỏ cái này vô. Cô Năm sẽ bỏ vô. Có cái này nó tạo thêm cái màu sắc đó. Năm sẽ nếm thử. Cà nó hơi cà nó chua đó, mình phải nêm một miếng đường vô tiếp. Thêm một miếng đường nữa mình... Tại vì cái này á mình không cần nó mặn, nó chỉ có cái độ hơi ngót. Tại vì mình một hồi nữa là mình ăn nước mắm đó. Bây giờ Năm bỏ cái này vô. Vậy là xong rồi đó mọi người. Nước mắm cũng xong, sốt cà cũng xong. Bây giờ chỉ mình đợi là cá chiên thôi. Rồi mình sẽ dọn cơm cho gia đình và mọi người ăn nha. Cô Năm cũng chiên xong cá ngừ xong rồi và cà sốt rồi. Cô Năm dọn lên bàn để mời mọi người và gia đình cô Năm ăn cơm nha. Bây giờ cô Năm sẽ gắp cá ra chứ không có bỏ chung vô cà. Nếu mà bỏ chung vô cà cái nhiều quá nó không có ngon. Cô Năm sẽ gắp ra. Rồi cô Năm sẽ múc cái này bỏ lên. Đó, cô Năm múc bỏ lên rồi chan nước mắm vô. Mình ăn bao nhiêu thì mình ấy bao nhiêu thôi, chứ mình đừng có bỏ vô cá hết á, là nó sẽ không có ngon. Cái người sau á ăn không có ngon. Rồi mời cả nhà ăn cơm nha. Cá gì? Cá ngừ. Nó cá ngừ mà. Cá mà mình thấy ở trong YouTube nó câu nó giật lên á anh. Cá loại cá đó ăn cũng ngon. Thơm thật đó. Mọi người làm thử cá ngừ kho, cá ngừ chiên rồi sốt cà với nước mắm ăn thử coi có ngon không.
này mà kho thơm cũng ngon ha, kho thơm cũng ngon. Hơi cay, làm ớt hay trái ớt nhưng mà cay không? Cay không? Không cay. Không cay. Như biết làm á cũng nhanh lắm. Cô Năm cũng xin dừng để đây. Mọi người nếu mà thích kênh của cô Năm miền Tây thì hãy nhớ đăng ký và bấm thích cho cô Năm nha. Bây giờ cô Năm xin tạm dừng, hẹn clip sau cô Năm sẽ làm hướng khác. Xin chào mọi người.